Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Vuva Studio. Hôm nay thì mình cùng với các bạn sẽ làm một cái video tìm hiểu và đánh giá game Hades, cuộc đào tẩu của Hoàng tử Địa Ngục. Hades là một cuộc hành trình hấp dẫn của một vị hoàng tử tìm đường lên mặt đất và tìm tới đỉnh Olympus để rời xa người cha chúa tể địa ngục của mình. Thoạt nhìn thì có vẻ một số bạn sẽ nhận ra được phong cách của Hades rất quen thuộc. Thật ra, đây chính là một sản phẩm tiếp theo của studio Supergiant Games. Nơi đây sinh ra các tác phẩm chất lượng như là Fire, Resistor, Basin. Đặc biệt, phong cách vẽ tranh màu của Hades rất tương đồng với Pyre. Hades vừa ra mắt vào ngày 17 tháng 9 vừa qua và lập tức đạt được sự ủng hộ của đông đảo game thủ cũng như là nhiều lời khen tặng của giới phê bình. Tụi mình thì cũng có tò mò xem thử từ game này có những yếu tố gì khiến nó được đánh giá cao như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nha. Đầu tiên là game có một cốt truyện đậm chất thần thoại. Cốt truyện của Hades nói về Zares, là con trai của anh. Zares là một vị hoàng tử của địa ngục và có thân thể bất tử. Tuy nhiên, sự bất tử của anh không phải là mình đồng giá sắt giết mà không chết, mà mỗi khi bị chết, anh sẽ hồi sinh lại tại chính điện của vua địa ngục Hades. Zares không thích cuộc sống tại địa ngục, nên anh quyết tâm trốn thoát khỏi nơi này và tìm đường lên mặt đất và đến đỉnh Olympus. Hades thì không phản đối ý kiến của con trai, nhưng làm khó anh bằng cách ra lệnh các thủ hạ ngăn chặn anh trên đường đi với hy vọng là anh sẽ nản mà bỏ cuộc. Và có thể coi đây là một cuộc chiến tranh lạnh của hai cha con. Câu chuyện bỏ nhà ra đi của chàng hoàng tử đã được mọi người biết đến nhờ hệ thống bếp xếp của các bà tám mang răng thần. Các vị thần khắp cõi tam giới này đều hay tin và công khai giúp đỡ Zares bằng cách ban sức mạnh của riêng mình để hỗ trợ anh trong quá trình vượt ngục và tìm đường lên mặt đất. Cứ thế, sau mỗi lần thất bại, Zares là quay về đối mặt với lão thần sinh của mình và bận rộn suốt ngày căng nhằn là ủ mưu cho lần trốn thoát kế tiếp với hy vọng lần này sẽ đi xa hơn. Thứ hai là gameplay roguelike đặc sắc. Tụi mình thì vốn không thích cái game kiểu roguelike đặc sắc như thế này vì nó là một dạng game dễ làm nhưng mà khó hay. Chính vì yếu tố chết và lặp lại, công sức đổ ra làm một game thì sẽ tiết kiệm hơn là làm các game dài hơi khác. Tuy nhiên mà để có một game roguelike thực sự hay thì cần phải cân chỉnh các yếu tố một cách thật cẩn thận. Điểm yếu của dạng game này là sự lặp lại sẽ dễ khiến cho người chơi cảm thấy chán, và nếu không cân chỉnh và sáng tạo ra nhiều chức năng phụ trội giúp cho người chơi quên đi cái nhàm chán đó thì chết đi rồi sống lại thì game sẽ nhanh chóng bị bỏ rơi mà thôi. Thật may là Hades đã vượt qua điều này khá xuất sắc. Gameplay roguelike của nó lặp lại với các bản đồ và tuyến đường ngẫu nhiên giúp mỗi lần đi lại là một hành trình khác nhau. Chỉ có căn phòng đầu tiên để khởi hành là giống nhau mà thôi. Tuy nhiên, Hades còn phải làm hơn thế nữa khi mà đặt các diễn biến cốt truyện theo những lần chơi lại và phát triển sức mạnh của nhân vật Zares. Sau mỗi lần hồi sinh để trở về thần điện, Zares lại có những cuộc đối thoại mới với các NPC từ đây, như là anh hùng Achilles, chúa tể địa ngục Hades, nữ chúa Nyx. Sau này là có thêm nhiệm vụ khác trong thần thoại Hy Lạp được mở ra theo độ tiến triển của người chơi. Cốt truyện cũng dần được hé lộ thêm các sự kiện liên quan đến nguồn gốc của Zares. Nói cách khác là mỗi lần bạn trở lại ban đầu là lại có một tiến triển và những thứ mới để khám phá. Bạn sẽ không cảm thấy chán vì cứ đi theo một vòng lặp vô hồn, mà thay vào đó là ngay cả khi chết đi làm lại, bạn vẫn háo hức muốn biết điều gì sẽ chờ bạn ở nhà trước khi bắt đầu một lượt đi nữa. Và chưa hết nữa, mỗi NPC có hẳn một hệ thống tin bạn. Mỗi khi bạn tặng một bình thuốc đặc biệt, nhặt trong khi thám hiểm sẽ được tăng độ thân mật với NPC này. Và các hoạt động hỏi đáp và codex đều đếm ngược theo số lần trò chuyện, và mỗi lần như thế chỉ cần thực hiện sau một đợt hồi sinh. Chính vì vậy, đối với Hades, một lần thất bại không có nghĩa là thua mà là bước tiến triển mới về cốt truyện của game. Các buff bị động sẽ được cộng hẳn vào sức mạnh của Zares, trong khi các buff chủ động sẽ kích hoạt và kéo dài một khoảng thời gian nhất định. Độ hiếm của buff sẽ được quyết định với độ mạnh mà nó tăng cho Zares, biểu thị qua các thang bậc màu quen thuộc. Các buff cũng sẽ hỗ trợ một trong 3 loại tấn công mà Zares sở hữu, trong đó 2 loại đều là attack và special attack, phụ thuộc loại vũ khí đang sử dụng, và loại thứ ba là cast, có tác dụng như là một phi tiêu phóng ra và phải được thu hồi để dùng tiếp. Khi khởi đầu, bạn sẽ được sử dụng kiếm và có thể mở thêm 3 loại vũ khí cao hơn, đó là cung, khiên và thương. Mỗi loại cần thu thập số chìa khóa nhất định và chúng có phong cách đánh hoàn toàn khác nhau. Không như sức mạnh buff của các thần, có nhiều loại nguyên liệu khác nhau mà bạn có thể thu thập và giữ lại sau các lần thất bại.
Chúng bao gồm tiền để mua sắm các thứ hỗ trợ dọc đường, game stone để xây dựng các công trình tăng lợi ích và nâng cấp nội thất điện chính, ngọc tím để nâng cấp các kỹ năng nội tại đặc biệt như là hồi sinh nhanh và hồi máu. Tuy nhiên, bên cạnh những điểm hay, Hades cũng có một số bất cập. Đầu tiên là lỗi crash game. Nó không xảy ra thường xuyên, nhưng do cơ chế game chỉ save khi bạn kết thúc hành trình và hồi sinh, nên nếu crash giữa là khoảng các bạn chơi sẽ bị mất sạch. Tụi mình bị crash đúng một lần, nhưng nó lại là chuỗi đi dài nhất gần đến phòng boss. Sau khi vào lại thì bao nhiêu là tài nguyên gom về đã mất sạch và game chỉ load lại ở đầu màn trước khi bước ra khỏi cửa ở chính điện mà thôi. Và điểm bất cập thứ hai đó chính là vật cản. Nếu vật cản hiện hữu như bức tường hay là cột thì dễ, nhưng một số phòng có cái khe trên sàn có thể băng qua được, nhưng một số khe khác rộng hơn một tí thì lại được tính là vật cản. Tụi mình trúng đòn oan nhiều lần vì tưởng là phòng có khe. Khi mà thoát được thì lại đập đầu vô tường và vô hình luôn. Nó cũng giống như là một pha lỡ tay mà flash ẩu trong Liên minh điện thoại vậy đó. Thứ tư là game có một đồ họa tuyệt vời. Hades là một game sử dụng đồ họa 2D kiểu tranh vẽ tay, nhưng mà phải nói là nó được làm rất đẹp và tỉ mỉ. Hình vẽ các vị thần đều rất sắc nét và tôn lên được phong thái đặc trưng riêng của mỗi vị thần. Bên cạnh đó, chuyển động của mô hình nhân vật được làm cực mịn và linh động. Đây là một điều bổ trợ rất thích hợp với phong cách combat, đánh với di chuyển càng lướt linh hoạt của game. Về âm thanh thì nhạc nền cùng với các giọng lồng tiếng được thực hiện rất tốt. Các suất giọng toát ra được một phong cách đặc trưng của từng vị thần và từng trạng thái biểu cảm cụ thể. Thì nãy giờ cũng phải nói đi nói lại là game rất thích hợp với fan hành động và roguelite. Tóm lại, Hades là một game chất lượng với độ hoàn thiện cao, không những đồ họa 2D vẻ đẹp mà gameplay cũng được sắp xếp rất thông minh để tránh nhàm chán cho người chơi. Đặc biệt, kiểu chiến đấu linh hoạt sẽ chinh phục các fan thích game kiểu hành động chặt chém tốc độ cao. Game cũng có ưu điểm là đồ họa 2D vẽ tay cực đẹp, gameplay cải tiến nhiều tính năng và giảm độ nhàm chán, cốt truyện hấp dẫn theo dạng một câu chuyện thần thoại ở Hy Lạp, và độ tiến triển của cả thế giới sau mỗi lần quay lại rất hấp dẫn. Và nhược điểm của game là khi crash hoặc treo gì đó sẽ mất hết thành quả của lượt hiện tại, và khe hở trên sàn lúc băng qua được và lúc thì không. Đó. Thì nếu như anh em yêu thích game này thì hãy nhớ để lại cho mình một like, một share và một comment để review game như thế nào nhé. Còn không thì anh em có thể mua game và trải nghiệm. Game hiện tại đang được đăng bán trên Steam. Và sau video này hãy nhớ like, share và subscribe cho Vuver Studio anh em nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Nếu như anh em yêu thích cái series review game này thì anh em muốn mình review game gì thì hãy để cái tên game bên dưới. Vậy nha.